Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 76, sau khi kế hoạch thất bại, Kim Sắc Cự Thú lúc này đã nổi giận. Ngay lập tức, nó liền gầm lên một tiếng thét dài phát động lời kêu gọi đối với quái thú trên khắp đại lục. Cũng từ đây, một cuộc chiến tàn khốc cũng bắt đầu. Còn nhân loại, khi vụ nổ qua đi, hậu quả mà nó để lại là vô cùng lớn. Lúc này, khắp nơi đã trở nên tang hoang, một cảnh tượng hoang tàn tràn đầy bi thương đã bao phủ toàn cầu. Còn La Phong, sau khi biết tin con quái thú kia chưa bị tiêu diệt, anh ấy đã phải lập tức hành động để tìm ra loại vũ khí có thể hủy diệt nó. Và rất nhanh, sau khi đi vào bên trong khoang của chiến hạm kia, La Phong rốt cuộc cũng tìm thấy xác của một chiếc phi thuyền hình địa bay. Thì ra, đây mới chính là di tích văn minh cổ số 12. Theo như lời Ba Tháp, chiếc phi thuyền này chính là X-81, một loại phi thuyền rất nổi tiếng, chẳng trách nhân loại lại không thể đi vào được. Điều này cũng bởi cơ quan bên trong nó có một loại vũ khí cực kỳ mạnh, sức mạnh của nó đủ để lấy mạng bổ gã hành tinh cấp 8. Tuy nhiên, chỉ cần xâm nhập vào được hệ thống trí tuệ của nó, như vậy là đã có thể hoàn toàn khống chế được con tàu này. Thế nhưng, muốn khống chế nó là rất khó khăn, bởi vậy một kế hoạch đã ngay lập tức được Ba Tháp vạch ra cho anh ấy. Tuy nhiên, trước khi đi vào, La Phong muốn cập nhật một chút tin tức về con quái thú kia, và rất nhanh, thông tin đã chuyển tới. Dựa theo tình hình hiện tại, với tốc độ của Kim Sắc Cự Thú là 15.000m/giây, chỉ trong 5 phút nó có thể đi tới Hoa Hạ Quốc. Tình hình lúc này là rất nguy hiểm, bởi vậy nghe xong, La Phong lúc này rất tức giận. Và ngay lập tức, làm theo kế hoạch, anh ấy cùng Ba Tháp liền đi tìm lối vào phi thuyền. Rốt cuộc, sau một thời gian di chuyển, cuối cùng họ cũng tìm thấy. Rất nhanh, cánh cửa khoang tàu cũng liền sáng lên trước mắt hai người. Nhanh chóng làm theo kế hoạch được vạch ra, sau một hồi, cuối cùng La Phong cũng thành công đi qua được cơ quan bảo vệ của nơi này. Tuy vậy, ngay khi hai người đi vào bên trong, ở bên trong khoang điều khiển, một hắc bảo đã ngay lập tức khởi động chiếc màn hình. Sau đó, phía sau hắn, ba đạo thân ảnh mặc chiến giáp đã lập tức lao ra bên ngoài. Còn La Phong cùng với Ba Tháp, ngay khi hai người bước vào bên trong khoang thuyền, ở phía trước đã ngay lập tức có ba người đang lao đến. Bởi vậy, Ba Tháp đã phải ngay lập tức nhắc nhở La Phong. Còn La Phong, ngay khi anh ấy phát hiện ra thì ba đạo thân ảnh đã liền lao tới. Ngay lập tức, ba đạo thân ảnh kia liền tấn công La Phong rất dữ dội. Hơn nữa, thân pháp của họ rất nhanh, cho dù La Phong cũng không phải đối thủ. Trong không trung, công kích của bọn họ cũng liên tiếp đánh tới. Lúc này, La Phong chỉ biết gồng mình chống đỡ mà thôi. Và cũng trong lúc La Phong đang gồng mình chống chịu công kích, thì ở gần đó, Ba Tháp vẫn đang cố gắng giành quyền khống chế ba tên thủ vệ kia. Và rốt cuộc, sau một hồi cố gắng, Ba Tháp cũng lấy được quyền truy cập của ba tên đó. Bởi vậy, bọn chúng cũng phải lập tức nghe theo lệnh. Sau đó, ba tên kia cũng ngoan ngoãn mở cánh cửa đi vào bên trong phòng chỉ huy ở nơi trung tâm cho La Phong và Ba Tháp. Rất nhanh, sau khi cánh cửa kia mở ra, hai người cũng liền tiến vào. Lúc này đây, trước mắt họ là một chuyện bất ngờ. Ở bên trong đó có một cơ thể ngồi trên ghế, phía sau chính là ba hộ vệ của hắn. Theo như Ba Tháp, đây chính là Lưu Ngân hộ vệ. Cuối cùng, sau một hồi giảng giải, Ba Tháp liền bắt tay vào việc lấy quyền chỉ huy con tàu. Tuy nhiên, ngay khi nàng tiến hành xâm nhập vào hệ thống của con tàu, cảnh báo đã ngay lập tức vang lên loạn xạ, màu đỏ cũng không ngừng nhấp nháy. Theo như tiếng vũ trụ, nó cảnh báo hiện tại hệ thống đang bị tấn công, vui lòng nhập mật khẩu trong vòng 30 giây, nếu không thì quy trình tự hủy sẽ bắt đầu. Nương theo đó, phi thuyền vang lên thanh âm cảnh báo chói tai, thậm chí Ba Tháp cũng bị nó ảnh hưởng. Lúc này, nguy cơ nàng bị hủy đi cũng là rất cao. Chứng kiến chuyện này, La Phong cảm thấy rất sợ hãi, tuy nhiên anh ấy cũng không thể làm gì. Còn Ba Tháp, những tiếng hét thất thanh của nàng đã vang lên trong phi thuyền, dường như trí năng của nàng đang bị ảnh hưởng rất lớn. Thế nhưng, khi thời gian chạy về con số 0, đột nhiên nơi này toàn bộ bị tắt hết, toàn bộ đều rơi vào trong hố đen. Khi ánh sáng mờ mờ hiện ra, lúc này chỉ còn thấy La Phong vẫn đứng đó, ánh mắt thất thần hiện lên. Tuy nhiên, một thoáng sau đó, hình ảnh Ba Tháp lại đột ngột xuất hiện. Thì ra lúc trước, Ba Tháp vì để phi thuyền không bị hủy, nàng đã dùng dòng điện đoản mạch phá hủy toàn bộ hệ thống trí tuệ của phi thuyền này. Ngay từ đây, La Phong mới hiểu chuyện gì vừa xảy ra, rốt cuộc anh ấy cũng thở phào nhẹ nhõm. Đến đây thì hết tập 77 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.